chị thân mến, hôm nay Trang sẽ review cho quý anh chị mình một mẫu nhà nha. Nhà mình nằm ngay vòng xoay Tân Kim, quốc lộ 50, di chuyển vào nhà mình tầm khoảng là 100m thôi nha quý anh chị. Đường là đường nhựa, ngang 7m nha. Đường nhà mình là xe ô tô nè, xe tải nè, vào thoải mái luôn nha quý anh chị. Nhà là nằm ngay mặt tiền đường nhựa nè. Ở đây là có một không gian giường trống ha. Một không gian giường trống ở đây nè mấy chị, có đầy đủ cho mình luôn. Một cái giống đông đưa nè, có cây nè, có chòi nè, rất là thích luôn ha quý chị. Không gian ở đây là một không gian cho mình đậu xe ô tô ha. Nhà của mình là ngang 7,5 m, dài 15, với mức giá là 3 tỏi 750 mấy chị. 3 tỏi 750, sổ hồng riêng, pháp lý công chứng sang tên trong ngày cho mình quý chị mình ha. Nhà của mình thiết kế rất là hiện đại, một trệt một lầu, 3 không gian phòng ngủ và 2 không gian phòng vệ sinh. Và tất cả nội thất trong nhà đều full cho quý chị mình hết luôn ha. Và sau đây thì em Trang xin mời quý chị mình vào tham quan ngôi nhà.